Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Bạn nữ mới chuyển đến lớp. Treo cổ tự tử trong rừng gần đó. Cô ấy mặc bộ đồ màu đỏ, trang điểm đậm, với một nụ cười kỳ lạ. Trước mặt thi thể có 3 nén nhang. Trên lư hương có một bức ảnh của 3 người. Lớp trưởng Trần Tường, lớp phó Trương Lệ và thành viên của đội thể dục thể thao La Dũng. Lúc này là kỳ nghỉ đông, trường học đã nghỉ rồi. Tư vấn viên nhìn thi thể của Cố Như, không khỏi lắc đầu thở dài nói, đứa bé này, sao lại không nghĩ thông ra chứ? Lớp trưởng Trần Tường ở bên cạnh phụ họa nói đúng vậy. Cố Như quá không hiểu chuyện rồi, đã nghỉ phép rồi, còn gây thêm rắc rối cho giáo viên nữa. Lớp phó Trương Lệ thì sợ đến mức thu mình lại một bên, cậu ta không dám nhìn lên thi thể. Điều này cũng thật đáng sợ phải không? Tại sao cậu ta lại đặt ảnh của chúng ta? Một bên La Dũng cũng phụ họa, người này của nhiên đầu óc có vấn đề, chết rồi thì không nói làm gì, còn muốn dọa chúng ta. Nếu những học sinh khác cũng giống như 3 đứa em, hiểu chuyện như vậy thì tốt quá rồi. Nói xong nhân viên tư vấn đột nhiên quay đầu nhìn tôi. Hạ Khố. Trong lớp, em và Cố Như có quan hệ tốt nhất. Em nói tại sao em ấy lại tự tử. Em... Thực ra, tôi vừa định nói chuyện. La Dũng 3 người họ ở một bên liền âm trầm ánh mắt. Nhìn chằm chằm vào tôi lập tức sợ đến không dám nói. Thật ra tôi biết, Trần Tường, Trương Lệ và cả La Dũng thường xuyên bắt nạt Cố Như trong lớp. Và 2 ngày trước khi Cố Như mất tích, tôi tận mắt nhìn thấy 3 người này kéo cậu ấy vào rừng. Chỉ là nhân viên tư vấn không biết thôi. Hoặc có thể nói là cố vấn, bà ta vốn không muốn biết. Thấy tôi không nói chuyện nữa, cố vấn viên mặt không vui, nếu không nói được gì. Vậy em đi đặt cái xác xuống đi. Nhưng cái gì? Mau đi đi. Không còn cách nào khác, dưới sự áp bức của cố vấn, tôi bước tới bên cạnh cái xác, đưa tay lên chân cậu ấy. Ngay khi tôi chuẩn bị đưa cậu ta xuống, phía sau đột nhiên có một bàn tay vỗ tôi một cái. Tôi nhìn lại, là chú bảo vệ gác cổng. Ông ấy nhìn chằm chằm thi thể của Cố Như nửa ngày, sau đó sắc mặt nặng nề nói, treo cổ tự tử. Miệng nở nụ cười, lại mặc đồ đỏ. Sợ là sẽ xảy ra chuyện lớn. Nói xong, chú Trung và tôi cùng nhau đưa Cố Như xuống. Chú Trung còn đắp cho cậu ấy một miếng vải trắng. Thấy chú Trung đến, cố vấn bước đến và nói, lão Trung, anh đến rồi. Cha mẹ của Cố Như này đều đã qua đời. Tôi đã cố gắng liên hệ với những người thân khác để xử lý xác chết. Mấy ngày nay làm phiền anh trông coi thi thể. Chú Trung hạ mí mắt xuống, vẻ mặt không nguyện ý nói, phải mau xử lý, cô gái này trong lòng có oán hận, không sớm hạ thủ. Nếu trì hoãn lâu, tôi sợ không ai có thể ngăn được cô ấy đâu. Chú Trung, học sinh đều ở đây đó. Đừng lúc nào cũng nói những lời mê tín như vậy. Chú Trâm nhìn chằm chằm nhân viên tư vấn rồi nói, Tiểu Châu, làm người phải có lương tâm. Cô thật sự không biết đứa trẻ này tại sao lại tự tử sao? Tư vấn viên không dám trả lời, trong ánh mắt gần chú Trung gần như có thể giết người. Liền chạy nhanh đi. Trần Tường 3 người họ thấy tư vấn viên rời đi rồi, Ben thì thầm ở một bên, không biết thương lượng cái gì. Chú Trung cũng không quan tâm bọn họ, mà đốt cho Cố Như 3 nén nhang. Đồng thời trong miệng ông ấy còn lẩm bẩm, ma quỷ chăm lại, Hồng Y là hung dữ nhất. Cô gái này cố tình mặc màu đỏ, lại đặt ảnh của 3 người kia trước mặt. Xem ra cô ấy muốn báo thù. Nói đến đây, chú Trung hít một hơi thuốc lá, sau đó liền nhìn chằm chằm vào thi thể của Cố Như rồi nói, đứa trẻ tội nghiệp, ta biết ngươi có hận trong lòng, nhưng đã chết rồi. Hy vọng cô càng sớm quên đi thù hận càng tốt. Hôm nay tôi sẽ dũng cảm. Còn chưa kịp khấn xong, cả người đột nhiên sững sờ. Tôi nhìn vào tay chú Trung. 3 cây hương dài vốn đang nằm trong tay chú Trung. Trong cơn gió lạnh, nó bị đốt thành 2 cái ngắn một cái dài. Thôi rồi, người ta sợ nhất là 3 dài 2 ngắn, còn kỹ nhất là 2 ngắn 1 dài. Sau đó chú Trung vội vàng mở mảnh vải trên xác chết ra. Chỉ thấy đôi mắt vốn nhắm lại của Cố Như lúc này thật sự rất lớn. Không chỉ vậy, trên mặt hắn còn chảy ra 2 dòng nước mắt máu. Cháu gái, ta hỏi cháu, nhân viên tư vấn của cháu trước đây đã từng thắp nhang cho xác chết chưa? Chưa từng. Vậy, đốt giấy tiền thì sao? Cũng không à? Vậy cháu là người đầu tiên chạm vào xác chết sao? Vâng. Ai bảo cháu đụng vào? Cố vấn của chúng cháu Tiêu rồi. Những điều mà ta nói nãy giờ với cháu, Tiểu Châu chả làm chuyện gì cả. Trung Thúc đột nhiên ngã xuống đất, dường như bị rút hết sức sống dưới lưng. Hồng Y xuất thế, không ai sống được. Điều này không chỉ làm tổn thương cháu, em là ngay cả cái xương cũ này của ta cũng phải bỏ vào rồi. Cháu là người đầu tiên chạm vào xác chết, ta người thứ hai. Đêm nay, một khi Hồng Y này biến thành một hồn ma, không ai trong số chúng ta ở đây có thể trốn thoát. Tôi nghe xong đầu óc hoàn toàn trống rỗng.
vội vàng hỏi chú Trung. Vậy phải làm gì? Chú Trung cúi mắt suy nghĩ hồi lâu. Đột nhiên cắn răng. Cháu muốn sống không? Cháu muốn vậy thì phải nghe lời ta. Trước tiên hãy cùng nhau đưa thi thể về lớp học cũ trước đã. Sau đó, chú Trung giết chết con gà trống mà mình tự nuôi, dùng máu gà trộn chu sa vẽ một đạo phù chú. Từ lò mộ trong làng, mượn một con dao giết heo dính máu. Chú Trung dán tờ phù chú lên trán Cố Như, lại đặt con dao giết lợn ở sau đầu cô ấy. Sau khi làm tất cả những điều này, chú Trung lấy ra một chùm chuông cũ, cẩn thận cột lên mắt cá chân của Cố Như. Phù chú có thể trấn áp oán khí, dao heo có thể phong tỏa sát khí. Thêm vào tiếng chuông chứa linh hồn của tổ tiên. Chỉ có thể thử bằng những đồ vật này thôi, có thể ngăn chặn được con ma hồng y này hay không phụ thuộc vào số phận rồi. Chú Trung, vậy cháu có việc gì phải làm không? Tối nay cháu trốn trong ký túc xá đừng đi đâu cả. Nếu cháu nghe thấy tiếng chuông, hoặc ai đó gọi tên cháu, đừng nhìn lại. 3 ngày đầu tiên Hồng Ý không ngửi thấy sinh khí, sẽ không ra tay giết người. Nhớ chưa? Nhớ rồi à? Đứa trẻ ngoan, vượt qua đêm này sẽ nghĩ cách khác. Chú Trung nhìn lên bầu trời, sắc mặt vội vàng rời khỏi phòng. Tôi nhìn vào thi thể của Cố Như, không chịu được nên kéo vải trắng che lên cho cậu ta. Sau đó, ngay khi tôi rời đi, chính vào thời khắc này, một bóng người to lớn chặn ở cửa, buộc tôi trở lại phòng. Trần Tường, Trương Lệ, còn có La Dũng, 3 người họ đứng ở cửa. La Dũng vừa tiến lên liền cho tôi một cái bạt tay, giáng từ trên cao xuống. Trên mặt tôi lập tức nổi lên một dấu vết 5 ngón tay. Chết tiệt, lúc nãy ở trong rừng. Có phải định nói chuyện đó với nhân viên tư vấn không? Tôi không có. Ông nội mày, tin hay không tao giết chết mày hả? La Dũng, cậu đừng hung dữ như vậy mà, đã dọa bạn học cùng lớp sợ rồi kìa. Lại nói, cậu ấy cũng đã hứa sẽ giữ bí mật cho chúng ta rồi mà. Chỉ là ông già Trung Thúc vừa nói có thật không vậy? Nghe thật kỳ lạ đó. Tiểu Lệ, đã là thời đại nào rồi? La Dũng xẻ lá bùa trên trán Cố Như ra vẻ khinh thường. Đừng xé ra, nếu không thì không thể ngăn được Hồng Y đâu. Mày đang nói chuyện với ai vậy? Tao sẽ giết mày ngay bây giờ. Lúc này Trần Tường đi tới, chặn La Dũng đang muốn đánh tôi lại. Cha tôi luôn nói thật tin là có. Không thể không tin, dù sao cũng không ai ngờ rằng cậu ta dám treo cổ. Vậy anh Tường, anh nói sao? Chúng tôi đều nghe lời anh. Ha ha, cái này dễ làm, tối nay chúng ta thử xem liền biết mà. Trung lão đầu không phải nói chúng ta ai cũng chạy không thoát sao? Vậy thì tối nay hãy khóa Hạ Khố lại trong căn phòng này. Tôi muốn xem có thật là Cố như cậu ta thật sự sẽ biến thành con ma áo đỏ hay không? Sau đó 3 người, Trần Tường họ khóa chặt cửa chính lại. Trước khi đi, La Dũng còn hét vào mặt tôi, Hạ Khố, tối nay cậu cứ ngoan ngoãn ở lại đây canh giữ cho Cố Như đi. Dù sao cũng cùng là bạn học, sáng mai tôi sẽ cho cậu ra ngoài. Làm ơn đừng đi. Thả tôi ra. Cầm miệng, nếu ngày mai tôi phát hiện cậu không có ở đây, thì cứ chờ chết đi. La Dũng nói xong, liền cùng 2 người kia vừa đi vừa cười. Sau khi mấy người đó đi, tôi quay lưng về phía thi thể của Cố Như, không dám nhìn thêm. Khoảng 5 phút sau, tôi đột nhiên nghe thấy phía sau truyền đến tiếng nước nhỏ giọt xuống đất. Khi tôi quay lại, trực tiếp bị cảnh tượng trước mắt dọa sợ, mồ hôi lạnh toát ra. Cố Như lúc này đang trợn to mắt nhìn tôi. Máu và nước mắt chảy dài trên mí mắt cô ấy. Trên mặt đất hội tụ thành một chuỗi số 930 ngày 30 tháng 9. Chẳng lẽ là, nghĩ đến đây, trong đầu tôi bắt đầu hiện ra lần đầu tiên gặp mặt Cố Như. Lúc đó, La Dũng nói rằng thành tích chạy của tôi đã cản trở cả lớp. Vì vậy, họ trói tôi vào giá đỡ bóng rổ, mà giáo viên cũng không quan tâm, chỉ nhắc nhở mọi người thời gian rảnh rỗi nên tăng cường tập thể dục. Nói xong giáo viên liền rời đi. Sau khi giáo viên đi, các bạn học khác vì uy quyền của La Dũng, không ai dám đưa tôi xuống. Cứ như vậy, tôi đã đứng cả tiết học dưới cái nắng thiêu đốt. Cho đến khi tôi sắp mất đi, một cô gái với khuôn mặt tươi cười đi đến bên cạnh tôi. Cậu ấy cầm một chai nước lên, từ từ nhỏ giọt vào miệng tôi. Tên tôi là Cố Như, hôm nay vừa chuyển đến đây. Bạn học không nên bắt nạt người khác như vậy. Sau này nếu có người đối xử với bạn như vậy, bạn cứ nói với giáo viên đi. Nói xong Cố Như liền cởi trói cho tôi, đưa tôi xuống. Nhưng cảnh này lại vừa vặn bị 3 người La Dũng ở xa nhìn thấy. Kể từ ngày đó, Cố Như trên mặt không còn xuất hiện nụ cười nữa. Một tiếng chuông vang lên, đánh thức tôi thoát khỏi ký ức. Khi tôi nhìn lại chỗ phi tơi thể của Cố Như, vốn dĩ lúc nãy thi thể Siphon ở đấy, lúc này đã trống rỗng rồi. Lại một tiếng chuông nữa từ phía sau truyền đến. Tôi cảm thấy toàn bộ lông trên người đều đứng lên. Tôi biết, có Như lúc này đang đứng sau lưng tôi. Tôi nhớ lại những gì Trung Thúc đã nói.
nhanh chóng nín thở không dám thở thêm một hơi nữa. Tiếng chuông vang lên từ phía sau. Tôi nhắm mắt lại, không dám nhìn lại. Thời gian 1 giây, lại 1 giây trôi qua, phổi của tôi dần trở nên nóng hơn. Một cảm giác ngột ngạt ập đến. Cuối cùng, được thúc đẩy bởi bản năng, tôi thở ra một hơi thật dài. Trong giây tiếp theo, một bóng người màu đỏ hiện ra trước mặt tôi. Lúc này tôi cảm thấy máu toàn thân đông lại. Bọn chúng ở đâu? Nói cho tôi biết. Tớ không biết. Họ nhốt tớ trong nhà và bỏ đi. Sau khi nói xong, tôi nhắm mắt lại, chờ đợi cái chết đến. Cho đến khi 3 giây sau có tiếng động lớn vang lên. Tôi vừa mở mắt ra, Cố Như không đánh tôi, cô ấy đi tìm bọn họ rồi. Ngày hôm sau trời vừa sáng, chú Trung vội vã đến lớp học cũ. Sau khi biết chuyện tối qua của tôi, chú Trung vẻ mặt bị sốc, trách ta. Không ngờ 3 đứa trẻ đó lại dám làm như vậy. Chú Trung không trách chú được. Không phải cháu vẫn không sao sao? Đứa trẻ ngoan, không sao thì tốt. Không sao thì tốt. Sau đó ánh mắt của chú Trung rơi vào chuỗi chữ máu kia. 930 nghĩa là gì? Chú Trung nhìn nửa ngày rồi nói với tôi, tối qua, La Dũng chết rồi, bị chết đuối, trong bồn rửa mặt ở nhà vệ sinh. Chỉ một vũng nước đã khiến một người đang sống liền chết rồi. Hơn nữa thi thể của Cố Như cũng ở bên cạnh. Có vẻ như là cô ta đã làm. Đi thôi, cố vấn của cháu đã từ nhà Cố Như về rồi. Chúng ta đi xem nào. Đến văn phòng cố vấn. Sau khi nhân viên tư vấn nhìn thấy Trung Thúc, lập tức tiến lên nói, lão Trung, thi thể này của Cố Như, gia đình họ không muốn đến nhận. Nói là xui xẻo. Bây giờ La Dũng cũng vậy. Lão Trung, anh nói phải làm sao? Lần này tôi sẽ nghe lời anh. Bây giờ mới nhớ ra là phải nghe tôi sao? Bây giờ làm gì còn kịp nữa. Con bé kia đã biến thành hồn ma áo đỏ rồi. Từ hôm nay đến 7 đầu tiên của cô ấy, mỗi ngày đều có người bị giết. Hơn nữa, là cô ấy tự mình giết hết những kẻ gây thù chuốc oán với cô ấy. Chú Trung nói xong còn cố ý nhìn về phía Trần Tường và Trương Lệ. Điều này trực tiếp làm hai người sợ hãi. Lão Trung à, bây giờ đã chết 2 đứa trẻ rồi. Không thể có chuyện gì xảy ra nữa. Lão Trung à, xin anh đấy, đều nói anh là đại sư. Chắc chắn anh có cách. Tôi đã ra rồi. Còn có cách nào nữa? Dù thế nào thì anh cũng phải nghĩ cho mấy đứa trẻ chứ. Anh cũng biết tình hình của 2 đứa trẻ này mà. Cha của Trần Tường còn là... Được rồi, chú Trung thở dài. Rồi nhìn tôi. Cô bé, dòng chữ trong lớp học Cố Như để lại có nghĩa là gì? Chắc cháu biết chứ. Nói cho ta biết 930 nghĩa là gì. Sau khi nghe xong lời chú Trung nói, tôi vô thức liếc nhìn nhân viên tư vấn, Trần Tường và Trương Lệ. Chú Trung thấy được mối quan tâm của tôi, mở miệng nói, đừng sợ. Có gì cứ nói đi, không cần quan tâm đến 3 người bọn họ. Còn 3 người các người nếu muốn sống, hãy thành thật với tôi. Nếu sau đó các người dám bắt nạt cô gái nữa, tôi chắc chắn sẽ không tha cho các người. Cố vấn cũng biết mức độ nghiêm trọng của vấn đề, nói với tôi, Hạ Khổ, em cứ nói đi. Giáo viên không trách em. Chú Trung là như thế này, ngày 30 tháng 9 là lớp học bơi. Cố Như sợ nước không dám xuống bể bơi. La Dũng là thành viên thể dục thể thao, đã lấy cớ giúp Cố Như thích ứng với nước, kéo cậu ấy vào vùng nước sâu. Còn nhân cơ hội nhấn cậu ta xuống nước hết lần này đến lần khác. Cho đến khi Cố Như sắp không xong rồi, La Dũng mới kéo cậu ấy lên. Sau đó cậu ta giả vờ tốt bụng giúp Cố Như hô hấp nhân tạo. Xong chuyện, Cố Như nói điều này với giáo viên. Nhưng giáo viên lại nói, đùa giỡn giữa bạn học là bình thường. Còn bảo Cố Như vừa chuyển trường đến đây nên hòa thuận với các bạn học. Đừng không biết điều, tôi bình tĩnh nói chi tiết từng cái một. Lúc này Trần Tường và Trương Lệ cúi đầu. Không biết là quên chuyện này rồi, hay là bởi vì lúc đó La Vĩnh bắt nạt Cố Như, chính là do 2 người đó xúi giục. Giáo viên vừa lẩm bẩm thế là quá đáng rồi, vừa cầu xin chú Trung nghĩ cách. Chú Trung hít một hơi thuốc lá nói, quả nhiên là như vậy. Cô gái này dựa vào oán giận ngập trời biến thành hồn ma áo đỏ. Mỗi đêm cô ấy đều muốn giết người, đều có mục tiêu rõ ràng. Con số màu máu trước thi thể, đó là thông báo tử vong của hồn ma áo đỏ ngày 30 tháng 9. La Dũng bắt nạt Cố Như trong hồ bơi. Vì vậy, đêm qua, Cố Như dùng phương thức tương tự để giết La Vĩnh. Bắt đầu từ hôm nay, tất cả các ngươi phải nghe lời ta. Chờ 7 ngày nữa, sự tức giận của Hồng Y tan biến, tôi sẽ tìm cách chôn cất cho cô ấy. Sau đó Trung Thúc bảo chúng ta cùng đi nhà vệ sinh, đưa thi thể của La Dũng và Cố Như về phòng học trước đã. Nhưng vừa vào nhà vệ sinh, Trương Lệ liền hét lên một tiếng, rồi ngất tại chỗ. Thì ra, bên cạnh Cố Như lại xuất hiện mấy con số màu máu. 1011 cũng là muốn nói về tiết hóa học vào ngày 11 tháng 10. Tôi nhớ rõ. Trương Lệ trước mặt tôi,
đặt một cốc thuốc thử hóa học ăn mòn mạnh, đổ vào Cố Như. Có vẻ người Cố Như muốn trả thù lần này chính là Trương Lệ.